Hello anh em. Zippo nội địa Mỹ chào các anh em nha. Nay lên cho anh em mấy cái zip nha anh em. Lên cho anh em mấy cây đời về xưa chơi sưu tầm nha anh em, giá rẻ. Rồi lên cây số 1 lên cho anh em cây 97 Rock cà phê nha, chủ đề Rock cà phê nha. Để cho anh em 800 đồng, bữa bán 800 mấy. Anh em là chốt thì chốt nha, này giới thiệu rồi nha anh em ơi. 9713 là mã nha, đồng đang lên nước rất đẹp nha anh em. 13 là mã. Tình trạng đồng đang lên nước, nó có vết này đen, đồng đang lên nước nha anh em. Đây C3 da là da nha. Để lâu nó oxy hóa nha anh em. Tình trạng cây này chưa oxy hóa nha anh em. Cây này xài dùng gen nha. Này mô tả rồi nha anh em. Giảm sale cho anh em chơi 8 xịt bao ship 800 bao ship 97. Lên cho anh em cây đồng thô 01 đời số 01 đời đầu new full box chỉ có 1560 bao ship 01 new full box chưa qua xăng lửa nha. Anh em nào chơi đồng thô phú em new full box chưa qua xăng lửa 1560 1560 bao ship có hộp luôn. Bao ship nha, đồng thô 01. Đây lên cho anh em lại cây 72 nha, chủ đề 66 gì tác không mòn dinh hãng nè. 72 đồng 1480 bao ship. Mỗi đơn hàng của em là bao ship nha anh em. Bánh siêu vào 72 là 2 gạch trứng nha anh em, mỗi bên 1 gạch trứng đời 72 nè. Đẹp, tình trạng cây này cứng cáp. Lề lối là zin nguyên bản, không té ngã cắn nhâm nha anh em. Đẹp tuyệt vời, mỗi bên 1 gạch đứng. Chủ đề sắc hồng màu 66. Chủ đề này chủ đề gì Philippines gì trường đua 66 vậy nha anh em. Ta có một dinh hãng luôn. Đẹp, cây này tình trạng đẹp nha anh em. Âm hay nha anh em, tan nha. Đồng đang lên nước. Trời, 72 xài một mặt chữ nha anh em. Tình trạng ruột nó cũng đẹp, xước nhẹ anh em. Tình trạng bảo quản giúp dấu vô nó có xước nhẹ rồi, mặt sau
búa cam bao anh em là zin đó, búa bánh xe là zin, tim là lưỡi gà lớn, tim bắt bọt, lưỡi gà vuông lớn nha anh em, búa khỏe nha. Rồi anh em rồi chơi xanh 72 lấy cái này chơi nha anh em, bóng tim đồ chặn săn đồ zin hết nha anh em. Hơi ngã màu xíu thôi, mày zin nguyên bản nha anh em, chưa thay thế phụ kiện gì hết nha. Giờ tình trạng cái jeep này đẹp, không té ngã cấn dâm, lề lối là zin nguyên bản, bao anh em là không cấn mốt, 2 gạch đứng bên 1 gạch, trước sau nhiều một, chỉ có 14080 thôi, bao ship. Rồi anh chị em là chơi 5 sinh lấy cái này chơi nha, 72 một tí nha anh em. Cây này rất đẹp, tình trạng cứng cáp, cầm tay là khỏi chơi nha anh em, âm tan tan nha anh em, âm zin nha, đời chơi 7x mà như vậy rất là cứng cáp, chỉ có 1480 bao ship. Anh em là chốt ủng hộ em nha. Rồi đến cho em cây 69 nè, anh em là chơi năm sinh này lấy nha, 69 69 là 5 gạch đứng nha anh em, trước 3 gạch sau 2 gạch nha, chữ đời vỏ nét nha anh em, đó, vỏ mộc vô chữ xéo đít lõm. Rồi 69 chỉ có 1580 bao ship, 69 nha, 1969 nha anh em, một ngược nha anh em. Tình trạng cây này cũng cứng cáp, em lựa chọn không cái cà rơm của cây này, phay xước của nó rất là đẹp nha anh em, lắp này hơi hở nha anh em mà không sao, chỉnh lại nè. Cái tình trạng là cứng cáp đẹp nha anh em, lề lối nguyên bản, năm gạch đứng, 69 một ngược, tình trạng phay xước rất là đẹp nha anh em, lề lối là zin nguyên bản nha, không té ngã cấn dâm chạy chùa cắn mớp gì. Đây dụ 69 một mặt chữ nha anh em, vỏ nát nha anh em, sau là tay anh em dơi, dạng đẹp cứng cáp, bông trận xăng zin hơi ngã màu kìa. Đó, bông khối. Sáu mươi trứng lưỡi gà lá lúa nha, tim bắt bọt nha anh em, này xài bông khối luôn, zin toàn bộ.
bánh xe siêu bào. Rồi chỉ có 1580, chỉ có 1580, 69 nha. Anh em nào chơi lấy cái này chơi nha. 74, 1580 bao ship. Tình trạng cái này đẹp, kén sao bạn nha em. Cái quăng quay xước rất là đẹp nha, cái xước mịn nha em. 74, 8 bịch quyền nha em. Trước 4 sau 4, trước sau như một là gõ anh em xem kỹ nha, rất là gõ nét nha anh em. Tình trạng không có té ngã cắn nhâm cắn mướt gì nha em. Cái zip này rất là cứng cáp đẹp nha anh em, lầy lối rồi zin nguyên bản nha anh em. Anh em nào chơi 574 là lấy cái này nha anh em. Cái này âm gian nè anh em, âm chuẩn, bánh xe siêu bào. Tình trạng cái ruột này cũng xài một mặt chuẩn nha anh em, ruột rất là đẹp. 74, tán bánh xe zin nguyên bản là búa zin nè, cửa gà lớn tim bắt bọt nè. 74 nha anh em, búa khỏe, bánh xe siêu bào và anh em viên toàn bộ, chẳng săn hơi ngã màu nha, và zin nha anh em. Rồi chỉ có 1580 thôi. Nên là chơi được cái nào hú em nè. Này giảm giá sale cho anh em chơi luôn. 74 cho anh em cây 75 rồi. 75 phay xước rất là đẹp nha anh em. 75 một ngược. Cái này một không ngược. 75 trước 4 quyền, sau quên, trước 4 sắt, sau 3 sắt nha, là 7 sắt nha anh em. Chững đời 75 nha anh em. Đây rất là cứng cáp nha anh em, dạng không té ngã cắn mớp đẹp. Trước 4 sau 3 là 7 sắt, chững đời 75, lề lối nguyên bản, zin chưa thay thế sửa chữa. Cái này âm hay anh em. Tim bắt bọt, lưỡi gà lá, lưỡi gà vuông, lưỡi gà vuông lớn, chững đời 75 nha anh em, một mặt chữ. Đây một mặt chữ, ruột rất là đẹp, chẳng săn
bông zin nè, búa nè, lưỡi 75, lưỡi gà vuông lớn nè, tim bắt bọt nè, ống dây đồng nè, chữ đời 75 nè. Rồi anh em là chơi hú em nha, 75 giải phóng miền Nam, năm sinh tuổi con mèo. Anh em chơi năm sinh lấy con này chơi nha, năm hay nha anh em, năm lại bang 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 nha, bánh xe siêu vào. Rồi em chơi hú em nha, 75 chỉ có 1580 thôi, nay em sale hết. Anh em rồi chốt ủng hộ và chốt nha. Giờ em lên như đây anh em kết thúc video nha. Còn mấy cây kia em đăng rồi, anh em chơi được cái nào hú em nha. Ủng hộ kênh em cho em xin một like và cảm ơn anh em rất nhiều nha anh em. 60 5 7 7 6 8 9 đích lô dĩ xéo Vintage 1986. Anh em là chơi chặt góc hai mặt, chủ đề Liberty, nữ thần tự do đó. Đầu bằng đích bằng 86 Vin, chủ đề Liberty nha anh em, chặt góc hai mặt. Rồi anh em nào chơi được cái nào hú em nha. Em cảm ơn anh em rất nhiều đã xem clip và ủng hộ em thời gian qua. Em cảm ơn anh em nào chơi cái nào năm sinh ủng hộ em có gì alo em chào anh em nha. Em kết thúc video ở đây nha. Rồi bye bye anh em.